Bài thơ Khi cả nhà bé tí của tác giả Huỳnh Mai Liên. Khi bà còn bé tí, bà có nghịch lắm không? Dáng đi có hơi còng, chăm quét nhà dọn dẹp. Khi ông còn bé tí, có nghiêm như bây giờ, có trầu mặt chơi cờ, có uống trà buổi sáng. Khi bố còn bé tí, có thích lái ô tô, có say mê rửa đồ, có hay xem bóng đá. Khi mẹ còn bé tí, có mải ngồi cắm hoa, thích ra chợ gần nhà, tối khuya ôm cuốn sách. Khi con còn bé tí, chẳng đọc sách chơi cờ, chẳng dọn dẹp chữa đồ, cả ngày con đùa nghịch. Bài thơ Khi cả nhà bé tí của tác giả Huỳnh Mai Liên. Khi bà còn bé tí, bà có nghịch lắm không? Dáng đi có hơi còng, chăm quét nhà dọn dẹp. Khi ông còn bé tí, có nghiêm như bây giờ, có trầu mặt chơi cờ, có uống trà buổi sáng. Khi bố còn bé tí, có thích lái ô tô, có say mê rửa đồ, có hay xem bóng đá. Khi mẹ còn bé tí, có mải ngồi cắm hoa, thích ra chợ gần nhà, tối khuya ôm cuốn sách. Khi con còn bé tí, chẳng đọc sách chơi cờ, chẳng dọn dẹp chữa đồ, cả ngày con đùa nghịch.